Hello các bạn, chào mừng quay trở lại với kênh của mình. Thì đến với video ngày hôm nay mình sẽ chia sẻ các thông tin liên quan tới cái thủ tục hoặc là quy trình làm sao để mà các bạn có thể làm thêm hợp pháp trong quá trình du học tại Canada. Và thứ nữa là cái thông tin về những cái kênh việc làm hoặc là những cái nguồn thông tin mà các bạn cần biết để mà tìm việc làm cách dễ dàng. Để ngắn đấy rồi mà những ai chưa đăng ký kênh của mình thì nhớ nhấn nút đăng ký nhé, vì có rất nhiều thông tin hữu ích về những video về sau. Và để bắt đầu cho quá trình chia sẻ này thì mình sẽ chia ra từng mảng và có 4 nội dung chính A, B, C, D. A thì mình sẽ nói về các thông tin và các thủ tục giấy tờ mà các bạn cần có để mà làm việc cách hợp pháp tại Canada. B là các cái kênh thông tin hay là cái cách thức mà bạn có thể dùng để mà kiếm việc làm thêm. Và C là số giờ làm mà bạn được phép làm, cũng như là cái thu nhập bình quân mà một du học sinh có thể thu được vào hàng tháng. Và D là những cái công việc làm thêm phổ biến mà các bạn có thể làm trong quá trình du học tại Canada. Ấy, trong cái nội dung ấy này á thì mình sẽ chia sẻ về các thông tin liên quan tới cái thủ tục giấy tờ mà bạn có thể làm việc hợp pháp tại Canada này. Thì có 4 phần mà mình muốn đề cập tại đây. Thứ nhất là bạn phải cần có study permit, work permit và sổ xin. Như mình được biết thì có trường hợp là lấy tất cả các loại giấy tờ đó tại sân bay và cái khu vực nhập cảnh mà khi mình mới đến Canada. Nhưng cũng có trường hợp là bạn chỉ lấy được study permit tại sân bay, còn work permit thì làm tại trường, và sổ xin thì bạn có thể làm tại Service Canada. Đây là một trung tâm hành chính cũng khá lớn tại Canada này. Thứ hai là bạn phải có tài khoản ngân hàng, vì ở đây các cái người chủ mà thuê bạn làm việc người ta trả bằng check, sẽ ghi cái thu nhập tại cái check đó và đưa cho bạn, rồi bạn sẽ dùng tờ check này tới ngân hàng đưa cho teller, gọi là nhân viên giao dịch ngân hàng để mà nộp cái khoản tiền đó vào tài khoản của bạn. Thứ ba là giấy tờ tùy thân. Ở Việt Nam mình dùng là giấy tờ chứng minh nhân dân đó, nhưng mà qua đây không dùng nó được, cho nên là mình phải đem sổ hộ chiếu trong trường hợp mà người chủ yêu cầu, là CV hoặc là resume. Mình nghĩ là tùy theo cái vị trí công việc hoặc là tùy theo người chủ bạn có cần nộp cái resume hay không, nhưng mà cẩn thận vẫn có hơn, phải không? Cho nên là ngay từ bước này các bạn nên chuẩn bị cho mình một cái resume. Đây cũng là một cách để mà trau dồi cái kỹ năng viết resume. Sau khi ra trường bạn cũng làm và có nhiều cái kinh nghiệm hơn. Và có một điều lưu ý thì các bạn không mà trong cái khóa học gọi là khóa học chuẩn bị cho vào chuyên ngành chính như là khóa học tiếng Anh thì các bạn sẽ không được phép làm việc đâu. Mình muốn giới thiệu ở đây là các kênh thông tin hoặc là các cách thức làm thế nào đó mà giúp các bạn có thể tìm việc một cách dễ dàng hơn. Thứ nhất là qua internet. Ở đây ở Canada này thì các cái thông tin truyền thông rất chi là phổ biến, cho nên là được thì bạn cứ lên Google và tìm kiếm các website như là Kijiji hoặc là Indeed, rất phổ biến. Hàng ngày là có khoảng tầm hàng ngàn hoặc hàng chục ngàn công việc được post lên đó. Thứ nữa thì các bạn có thể tham gia vào các hội nhóm trên Facebook, ví dụ như có hội du học sinh tại Toronto này, có hội du học sinh tại Canada, hoặc là có sinh viên kiếm job tại Canada. Mình thấy đa số các bạn ở đây cũng như là các bạn đang ngồi tại Việt Nam có thể lấy được những thông tin hữu ích từ các cái hội trên nhóm trên Facebook này. Rồi nữa thì các bạn có thể cài các app để mà kiếm việc, và người ta có thể giới thiệu việc cho mình cũng thông qua cái app đó. Tiếp theo là qua báo. Ở đây mình có thấy một cái tờ báo khá là hữu ích nghe, nó tên là Metro.
Thì cái tờ báo Metro này á, là mình thấy hay để ở tại các cái giá mà phát free cho mọi người, ở subway này, ở bus stop này. Và trên tờ báo này không những đưa ra các thông tin về Canada chung chung mà còn là về Toronto nói riêng. Trên đó là cũng có những cái gọi là thông báo quảng cáo về các thông tin việc làm cả part time hoặc là full time. Thứ hai là thông qua các mối quan hệ. Ở Canada, mối quan hệ rất chỉ là quan trọng luôn các bạn ạ. Vì khi mà mình ra một đất nước mới, mình rất cần nhiều thứ để mà học hỏi và trải nghiệm. Thì đầu tiên là người thân, sau đó là bạn bè thì có thể là cùng lớp hoặc là thông qua các cái buổi hội thảo, các cuộc tình nguyện viên hoặc các sự kiện. Mình làm sao để mà tăng cái sự kết nối, xây dựng các mối quan hệ nhiều nhất có thể. Tuy nhiên mình biết là khi mà các bạn qua đây sẽ rất là bận rộn với là công việc học tập làm thêm, nhưng mà theo lời khuyên của mình thì nên để chia sẻ một ít thời gian mà tham gia các công việc tình nguyện hoặc là tham dự hội thảo để mà tăng cường cái mối quan hệ của mình. Đặc biệt đối với bản thân mình thấy cái kênh thông tin này rất là có ích. Và với cái công việc part time đầu tiên của mình là mình cũng nhờ một người bạn mà mình có được đó. Thứ ba là qua các cái nhà môi giới hoặc là các trung tâm tư vấn việc làm. Thật ra mà nói thì cái cách này mình thấy ít bạn sinh viên sử dụng, vì thường là nó tốn phí, mà sinh viên nghèo như tụi mình thì lại thích dùng cái gì càng rẻ càng tốt, free thì càng tốt hơn nữa, cho nên là cũng ít sử dụng cái cách này. Và cách còn lại đó là cách này mình khuyên thì cho những ai mà năng động một chút và biết sao không, các bạn có thể chuẩn bị trước cái resume và đi gửi tới những nơi mà bạn muốn xin việc. Ví dụ như là tới nhà hàng trực tiếp hỏi người quản lý ở đó và gửi resume để có gì họ có thể lấy số điện thoại, lưu lại cái thông tin liên lạc của bạn để mà có thể tuyển dụng bạn khi có nhu cầu. C là những thông tin liên quan tới cái số giờ làm mà bạn được phép làm trong một tuần và số thu nhập mà bạn có thể thu được trong một giờ là bao nhiêu. Thì du học sinh tại Canada chỉ được phép làm thêm 20 tiếng một tuần. Có thể bạn làm ít hơn một chút hoặc là nhận hơn một chút, nhưng mà không được làm thêm quá nhiều giờ, vì sẽ gây sự chú ý đến bên bộ phận di trú, thì họ sẽ gọi là cảnh cáo hoặc là gửi bạn về lại nước luôn. Thứ nữa là 1 giờ làm bạn có thể kiếm được 14 giờ. Những ai mà qua Canada năm nay thì đúng là chúc mừng các bạn, vì cái thu nhập tối thiểu đó là mới được tăng lên trong năm 2018 này thôi, chứ năm 2017 là khoảng 11 đồng mấy đó. Bên cạnh cái thu nhập hàng tháng mà các du học sinh có thể nhận được thì các bạn phải có nghĩa vụ đóng thuế cho chính phủ, và cái thuế này là thường được hoàn lại vào mỗi cuối năm, nên các bạn không cần phải lo lắng quá nha. Đấy là mình chia sẻ các thông tin liên quan tới các cái công việc làm thêm phổ biến mà các du học sinh tại đây thường làm. Thứ nhất, đó là làm việc tại nhà hàng. Đây là một công việc phải nói là dễ kiếm nhất và đang có nhu cầu nhiều nhất tại Canada, cho nên là lựa chọn hàng đầu cho các bạn du học sinh. Mình cũng đã từng làm tại nhà hàng rồi, có thể làm phục vụ bàn này, rửa chén này, phụ bếp này, mình đều kinh qua một thứ một ít vậy. Đúng là có những trải nghiệm rất là thú vị các bạn ạ. Mặc dù là mệt thì cũng mệt lắm, khổ thì cũng khổ lắm, nhưng mà mình nghĩ đây là một cái quá trình mà trải nghiệm cũng không kém phần thú vị. Vì nếu như mình ở Việt Nam thì không chắc mình đã dấn thân vào làm việc ở nhà hàng trong các vị trí này đâu. Thứ hai là làm việc tại các cái cửa hàng tiện lợi hoặc là các shopping malls, thì thường vị trí là cashier, hoặc là làm việc trong các nhà kho, hoặc là xếp hàng vào đúng nơi, đúng vị trí quy định.
Thứ ba là làm việc trong các nhà máy hay các xưởng. Đối với cái lựa chọn này á, thì thường nhiều bạn không chọn vì các nhà máy hay các xưởng á, thường ở rất xa trong tâm thành phố, phải mất đôi khi cả 2-3 tiếng mới tới được nơi. Tiếp theo là làm việc tại trạm xăng. Thật ra thông tin này thì mình cũng biết được qua một người bạn Ấn Độ thôi. Và nó nói là ở trạm xăng có rất nhiều vị trí mà cần nhân viên part time. Vậy nó có thể làm là một người bơm xăng này, rồi có khi tư vấn khách mua loại xăng gì nữa. Tiếp theo là những ai mà có điều kiện có thể mua xe hơi ở đấy thì sẽ trở thành Uber drivers. Và một câu chuyện khác cũng một người bạn mình chia sẻ luôn là nó nói nó qua đây 2 năm và nó trở thành tài xế Uber. Trong vòng 2 năm đó là với cái thu nhập mà do cái việc Uber driver mang lại thì nó có thể lo được cái chi phí học hành và chi phí sinh hoạt luôn. Và cái lựa chọn cuối đó là làm việc on campus. Đại loại các việc như là làm tutor hoặc là ở các bộ phận hành chính văn thư. Thì mình có một cái lưu ý là đây một công việc rất chi là cạnh tranh, cho nên là các bạn cũng phải cân nhắc trước khi apply cái công việc này nha. Ok, vậy là mình đã chia sẻ xong tất cả các thông tin liên quan tới công việc làm thêm tại Canada. Và mình hy vọng với thông tin này các bạn sẽ lên kế hoạch cho bản thân và có một cái nhìn tổng thể về những gì mà mình cần đến làm khi sang Canada để mà đáp ứng cái nhu cầu sinh hoạt học tập ở đây. Nên nếu các bạn thấy cái video này hữu ích thì nhớ cho mình một like, share và đừng quên là đăng ký kênh của mình để theo dõi các thông tin tiếp theo nha. Hẹn gặp lại video sau.